Rồi, xin chào các bạn. Bài lab kế tiếp chúng ta sẽ bắt đầu đi tìm hiểu sâu hơn về K8s ha. Thì mình sẽ tìm hiểu về các tài nguyên và các dịch vụ mà K8s nó hỗ trợ cho mình. Thì đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về namespace ha. Thì tùy vô cái mục đích của mình thì mình sẽ tạo ra một cái namespace để phục vụ cho cái mục tiêu đó ha. Ví dụ mình có những cái môi trường như là dev, như là production, như là test, như là hotfix hay gì đó, thì mình sẽ tạo ra từng cái namespace tương ứng cho cái môi trường đó để mình dễ quản lý đó. Hoặc là cái namespace mình tạo ra để cho từng team đó, ví dụ mình tách theo team, ví dụ mà mình có team về production, mình có team QA, ví dụ vậy thì mình tách cái namespace theo team. Hoặc là có thể là mình tùy vô dự án, ví dụ mình có dự án front-end thì mình tạo một cái namespace tên là front-end, hoặc là một cái namespace là back-end, ví dụ vậy đó. Rồi hoặc là mình có thể phân quyền cho cái namespace đó, ví dụ như là mình chỉ cấp quyền cho một nhóm các user hoặc là một group nào đó được có quyền gì đó trên cái namespace đó ha, thì nó gọi là RBAC đó. Rồi, đó là cái mục tiêu để tạo ra namespace. Thì bây giờ mình sẽ thử tạo ra và liệt kê hoặc xóa một cái namespace ha, bằng cố định và bằng cái giao diện của Rancher. Rồi ok, bây giờ mình thử mình list ra các namespace có trên K8s ha, là mình sẽ dùng cố định này đó. Rồi ở mặc định thì nó có rất là nhiều namespace được tạo ra khi mình cài cái K8s và cài cái Rancher ha, thì nó sẽ có những cái namespace như thế này đó. Rồi mình có thể nhìn thấy ở trên giao diện Rancher. Rồi mình vô cluster, mình vô namespace ha đó. Ở đây mình sẽ chọn là filter, mình chọn on namespace ha đó. Ví dụ như mình không thích, mình chọn một namespace nào đó thì nó sẽ filter ra. Ở đây mình muốn nhìn thấy hết thì mình chọn là on namespace ha. Rồi ở đây có rất nhiều namespace đó. Rồi ở trong Rancher thì nó có thêm một cái khái niệm đó là project. Project là một nhóm nhiều cái namespace ha. Ví dụ mình tạo ra nhiều cái namespace, mình bỏ vô một cái project tên gì đó thì ở trên Rancher nó có thêm một cái khái niệm là project ha. Rồi bây giờ để tạo một cái namespace thì cố định là mình dùng cố định này ha, rồi là tên namespace. Ví dụ rồi, mình tạo một cái namespace tên là production đi, production ví dụ vậy ha. Rồi ok, bây giờ mình list ra mình wrap nó đó, mình đã có một cái namespace mới tạo được 8 giây ha. Rồi trên đây mình cũng sẽ thấy nó ha, production đó. Đó, nó báo là không có trong một cái project, nghĩa là mình chưa tạo ra một cái project nào đó để chứa nó ha. Rồi ví dụ ở đây mình cũng có thể tạo một cái namespace bằng giao diện Rancher ha. Ví dụ mình tạo namespace là dev, ví dụ vậy đó. Rồi mình mô tả cho cái namespace mình đó cái gì đó, ví dụ dùng cho môi trường dev, ví dụ vậy ha. Rồi ở đây mình có thể research cho nó cái CPU memory, và mình có thể limit hay cho nó là CPU về memory luôn ha. Cái này thì mình sẽ tìm hiểu sau. Bây giờ mình create ra nè, nó không cho mình viết hoa. Rồi ok ha. Ở giao diện này mình thử mình wrap thành dev thôi đó, mình đã có ha đó. Rồi để xóa namespace thì mình dùng câu lệnh này ha đó. Rồi ví dụ mình xóa namespace production, mình viết sai ha chỗ này,
sai. Rồi. Ok, rồi đang xóa ha. Thì giả sử mình có một cái tài nguyên gì đó nằm trong cái namespace này, thì khi mình xóa cái namespace nó sẽ xóa tất cả ha, nó sẽ xóa luôn deployment, nó xóa bot, nó xóa container đó, nó xóa tất cả ha. Rồi thì trong đây mình có thể xóa namespace trong cái diện brancher ha. Đấy, ví dụ namespace này mình muốn xóa đó, mình bấm delete đó. Rồi mình bỏ lại để confirm ha. Rồi nó đang terminate đó. Mình đợi thôi, tại vì khi nó có những cái service, những cái resource nào đó nè đang làm con trong đó thì nó sẽ tốn thời gian nó xóa ha. Rồi đó là ý nghĩa của namespace. Rồi ở đây là những cái namespace mà K8s nó tạo ra. Ví dụ như là có namespace là default là ví dụ như sau này mình tạo những cái deployment mà mình không khai báo cái namespace cụ thể thì mặc định nó sẽ đẩy vô cái default này ha. Đó, ví dụ như mình tạo những cái tài nguyên gì đó mà mình không khai báo cái namespace tự mình thì mặc định nó sẽ đẩy vô làm con của cái namespace tên là default đó. Rồi, ngoài ra có những cái namespace do K8s tạo ra ở ban đầu ha, như system public và not list ha. Đó là những cái namespace system public đó, Kuber ha. Rồi mình thử ở trên đây, mình search thử ha, Kuber đó, mình thấy có 3 cái namespace. Rồi mình search ra 3 cái đó, mình nhìn thấy không, đây là cái namespace đó. Rồi ví dụ mình sẽ nhìn trên đây, mình vô cái workload này đó. Mình thấy trong đây mình sẽ có những cái deployment gì ha, có demo set gì đó, hoặc là nó có những cái bot gì ha đó. Rồi ví dụ cái bot này nó có nghĩa là nó có một cái container trong đó ha đó. Rồi mình thử mình chọn on thì rồi đây là tất cả các bot có trên K8s ha. Ở đây mình nhìn cái cột này nha. Rồi mình thấy hầu như tất cả đều là 1/1, nghĩa là nó chỉ có một cái container trong đó thôi, trong cái bot thôi. Vậy trước mình có nói sơ một bot là một nhóm nhiều cái container dùng chung trong đó ha, dùng chung cái tài nguyên trong đó, ví dụ dùng chung về cái network, dùng chung một cái storage đó. Thì đây mình nhìn thấy là một hộp, có nghĩa là chỉ có một container đang running thôi ha. Ví dụ cái container đang có bị lỗi gì thì nó sẽ hiện con số là 10 hay gì đó để nó báo cho mình ha, hoặc là nó báo lỗi đây nó không còn là running đó. Rồi ở đây mình thấy duy nhất chỉ có một cái bot này nó đang chạy 33 ha, nghĩa là nó có 3 container trong đó. Khi mình bấm vô nè, đó, mình thấy nó có 3 cái container ha. Rồi cái thằng này là của Rancher ha, nó sử dụng Ibis Rancher nè, nghĩa là cái bot này là do thằng Rancher nó tạo ra ha. Đó. Rồi ví dụ đây mình có cái Linux Run Shop nè đó, nó đang terminate đó. Thấy không? Đó. Rồi nó đã xóa xong luôn rồi đó, nó terminate xong rồi nè, nó completed, mình có thể xóa nó đi ha. Đó, ví dụ là 01 đó là có một cái container mà nó không có chạy ha đó. Rồi như vậy là đúng như mình nói ha, là hầu như là hơn 90% là mỗi bot chỉ có một container mà thôi. Rồi ở đây mình sẽ thấy là cái bot này nó đang chạy ở trên cái node nào ha, đang chạy trên node 1, node 2, node 3 đó.
Rồi, ok. Tiếp theo để liệt kê các bot thì mình có thể dùng câu lệnh này ha. Đó. Đó. Thì ứng với là trên rancher thì mình filter on namespace, rồi mình vô cái bot này ha, mình sẽ thấy có 36 cái bot đang chạy. Thì ứng như đây mình sẽ thấy giống như vậy ha. Đó, giống như nè, completed nè. Đó. Rồi bây giờ để xem một cái bot của một cái namespace cụ thể thì mình thêm cái tham số là chữ n ha. Chữ n ở đây là namespace. Namespace tên là index ngedit ha. Ví dụ mình copy nó. Rồi ở đây mình sẽ thấy nó có một cái container đang chạy ha. Rồi ví dụ ứng với lại trên rancher mình sẽ filter cái ngedit ha. Ở đây index, rồi bấm vô, rồi vô bot nè, mình thấy nè, đúng không? Đó, 64cc 865 gì nè. Đó, giống y chang ha. Đó thì mình mình thấy là mình dùng cái giao diện đồ họa thì nó nhanh hơn rất nhiều ha, nó tiện lợi hơn. Đó. Rồi bây giờ tiếp theo là mình xem cái result workload ha. Workload thì ứng như đây là những cái run job nè, demon set nè, deployment nè. Đó. Đó, ví dụ mình sử dụng get deployment thử nha. Nếu mình không khai báo cái namespace thì nó sẽ hiểu là default là default ha. Đó. Thì hiện tại là default không có cái namespace nào hết. Rồi ví dụ hồi nãy mình có tạo, mình thử nha. Deployment. Rồi mình dùng hàng index ngedit thì đúng ha, copy nó. Đó, ok. Rồi trên rancher mình bấm vào deployment, mình thấy ha. Đó, index ngedit controller. Đó, giống ha. Rồi nó đang rút đi 11. Đó. Rồi mình muốn coi stay full set hoặc là daemon set thì mình có thể filter mình coi ha. Rồi ở đây mình sẽ tóm tắt cho các bạn hiểu bot là một đúc những cái container đang chạy bên trong ha. Còn deployment là mình dùng nó để mình tạo ra nhiều bot. Đó. Rồi stay full set là mình tạo ra mà bot có stay, nghĩa là khi mình tạo ra cái bot mình có thể đặt cái tên cho nó ha. Còn ví dụ mình dùng deployment thì khi nó tạo ra cái bot nó sẽ tạo ra một cái tên random ha. Ở đây mình sẽ thấy này. Đây, ví dụ đây mình vô bot của nó mình sẽ thấy là nó tạo ra cái tên có cái hash phía sau này ha. Đó là cái hash này là random. Đó, mình không có thay đổi được. Còn nếu mà mình dùng cái thằng stay full set thì mình có thể tạo được cái stay name cho nó ha. Rồi còn daemon set nghĩa là khi mình tạo cái bot bằng cái daemon set thì mỗi bot mỗi một node nó sẽ có một bot tương ứng ha. Đó, ví dụ như mình có 3 node thì trên mỗi node nó sẽ có một bot. Đó, nó sẽ tự tạo ra, thay vì mình phải khai báo cái số lượng bot. Thì khi mà mình cài đặt dạng daemon set thì nó sẽ tự tạo ra cái bot tương ứng với lại cái số node mình đang có ha. Mình filter on thử coi. Stable set hiện tại nó không có, daemon set có nè, và mình xem thử nha. Rồi mình thấy proxy này nó đang có 33 thấy không, là nó có 3 cái bot đang chạy.
đây nó có bot này, nó có 3 cái bot đang chạy đó. Rồi 3 cái bot này nó ứng với 3 cái node ha đó. Ví dụ sau này mình có thêm một cái node số 4 rồi mình join vô cái hệ thống mình join này để làm cái worker node, thì lúc đó nó sẽ tự động tạo ra thêm một cái bot nữa trên cái node số 4 ha đó. Thì đây mình thấy là cái name đó, cái phần đuôi này nó cũng random, nó tạo ra một cái hash ha. Còn cái đuôi này mình muốn nó là một cái cố định thì mình sẽ khai báo là state process ha. Này, từ từ mình sẽ học tới nói sao ha, rồi mình sẽ dùng thử. Rồi ngoài ra thì mình còn có service ingest, mình cũng có config map và secret. Rồi từ từ mình sẽ học sao ha đó. Đó, config map nè, secret nè đó, hoặc là persistent PVC ha. Và từ từ mình sẽ học tới đó. Rồi và bây giờ mình sẽ bắt đầu đi vô từng phần ha. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu bot là gì. Thì bot là một đơn vị triển khai nhỏ nhất của K8S, là nó sẽ là một nhóm những cái container mình nhóm lại, mình bỏ vô một cái bot đó để chia sẻ cùng network, cùng storage ha, rồi chạy trên cùng một node. Rồi một bot có thể sẽ có nhiều container nhưng mà nó sẽ có một IP address chung ha đó. Rồi nó có một network chung, volume chung, ví dụ vậy. Rồi, ví dụ mình dùng câu lệnh này ha, mình có tham số này để mình xem được chi tiết nhiều cái thông tin hơn. Rồi ví dụ copy nó. Rồi mình thấy là nó có IP nè, đúng không đó. Rồi đây là cái hình mô tả cho cái bot ha đó. Ví dụ cái bot này nó chỉ chứa một container. Rồi, cái bot này thì nó chứa một container và một cái volume. Còn ví dụ cái bot này nó có 2 container và một cái volume đó, ví dụ vậy ha. Đó, ví dụ cái bot này đi, thấy không, nó có 3 cái container và nó xài chung một cái port IP đó, thấy không, và nó cùng chạy trên cái node 1 ha đó. Nè node 1 nè, nó cùng chạy trên một cái node 1 đó, đó. Rồi đúng theo lý thuyết của mình rồi ha. Rồi giờ mình bắt đầu mình vô mình ví dụ ha, mình làm những cái bài lab bé bé ví dụ. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái thư mục và mình sẽ đi vô thư mục đó ha. Rồi, mình làm trên node 1 đi. Rồi hiện tại là nhanh chóng này, không có gì cả. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo một cái container trong một cái bot ha. Rồi ở đây mình sẽ tạo một cái file demo, nó có nội dung như thế này đó. Rồi bây giờ mình copy nội dung này mình quăng qua ChatGPT ha. Rồi bây giờ mình tạo ra cái này rồi mình dán cái nội dung nó vô ha. Rồi copy, rồi lưu lại ha. Rồi ok, vậy đây là cái file là bot ha. Rồi mình đặt cái metadata tên name engine đó, và cái space này cái name là engine ha. Rồi mình sẽ sử dụng image là engine luôn đó. Rồi bây giờ mình tiến hành mình apply cái file YAML này vô ha.
copy. Ok, rồi bây giờ mình lên Rancher mình có thử ha. Rồi ở đây là mình thấy là trong cái của mình không có khai báo một cái namespace nào cả, thì mặc định nó sẽ đi vô cái namespace tên là default ha. Ở đây mình filter một cái default. Đây, đó. Rồi namespace tên là default. Đó, mình tạo ra một cái bot tên là Nginx, đúng không? Đó, hiện tại là nó đang tạo ở trên cái node số 3 ha. Cái này là do cái controller nó quyết định là sẽ tạo ở trên cái node nào. Đó. Còn mình muốn xác nhận nó chạy trên cái node nào thì trong cái file YAML mình phải khai báo ha. Còn nếu không thì nó sẽ tự lựa chọn. Rồi bấm vô đây mình sẽ thấy là container là một cái ha. Đó. IP của cái container là cái bot này nè là 10.244 ha. Đó là IP của cái bot, mà do cái bot này nó cũng chỉ có một cái container thôi thì có thể coi đó là IP của một cái container này ha. Rồi mình xem thử bằng dòng lệnh nha. Đó mình sẽ thấy ha, cái bot đang running 11 đang chạy trên node số 3 ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ thử tạo nhiều container trong một cái bot ha, để coi nó hoạt động như thế nào ha. Rồi cái này thì mình sẽ sử dụng namespace cho nó ha. Thì có hai cách để tạo cái namespace. Mình có thể tạo namespace bằng một cái file YAML xong mình apply vô. Cách thứ hai là mình có thể sử dụng lệnh create namespace, hoặc là mình tạo qua cái trình duyệt web của Rancher ha. Thì bây giờ mình thử mình tạo qua trình duyệt của Rancher đi. Rồi mình tạo một cái namespace tên là dev ha. Rồi mình vô Rancher. Rồi create namespace dev. Rồi create luôn ha. Ok. Rồi tiếp theo mình sẽ kiểm tra xem nó tạo qua chưa ha, ví dụ vậy. Đó đã có ha. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo một cái file YAML ha, có nội dung thế này. Trong file này mình khai báo cái namespace là dev ha, là nó sẽ tạo ra dev. Rồi mình sẽ tạo ra hai cái container, một cái là sử dụng Nginx, một cái là sử dụng VCBox ha. Rồi tại sao mình có cái comment này? Tại vì cái VCBox khi mà nó chạy mặc định thì nó không có reset gì trơn á. Thành ra nếu mà không có reset thì cái container nó sẽ tự động nó sẽ bị stop ha. Mà cái container nó mà stop thì coi như nguyên cái bot đó nó sẽ stop theo luôn. Đó, thành ra mình phải giả lập cho nó có một cái reset đang chạy để nó giữ cho cái VCBox nó sống ha. Rồi ok. Rồi ở đây mình cũng tạo ra file bot.yaml rồi mình apply vô, đúng không? Đó. Còn không thì mình có thể import thông qua Rancher thử cho mọi người xem ha, coi như là mình học song song vừa câu lệnh và vừa giao diện web cùng lúc ha. Rồi mình copy. Rồi cài vẫn là bot ha. Đó, cài vẫn là bot. Rồi mình copy mình qua Rancher. Rồi mình vô phần này import. Rồi mình chọn namespace là dev ha. Đó. Đó. Còn ví dụ ở đây mình có khai báo namespace ở đây rồi thì ở đây mình không cần chọn ha, mình để cái gì cũng được. Đó. Còn nếu mà ở đây mình chưa có khai báo mà mình muốn cái bot tạo ra nó nằm trong namespace nào thì mình chọn đây trước ha.
Rồi ok, mình import nè. Đó, ok. Rồi ở đây mình tìm cái depth ha. Rồi upload bot. Đó, thấy không? Đó, đó mình tạo ra cái bot tên là multi container bot ha. Thì ở đây nó có đặt cái tên cho mình giống y vậy nè ha. Đó, rồi bấm vô mình thấy là nó có hai cái, đúng không? Có hai cái container đang chạy, một cái là exit, một cái là PC box. Đó, rồi mình dùng thử cái lệnh này ha. Đó, mình thấy có công ty nè, đó, tên của cái bot nè. Đó, hai đã có hai container đang chạy ha. Rồi nó đang chạy trên nó số 3 ha. Nó đang chạy trên nó số 3 nè. Rồi IP của cái bot đó là 10244, đúng không? Rồi ok. Rồi để liệt kê container cho một bot thì mình dùng lệnh này ha. Nó dạng bằng ha. Đó, ví dụ copy này. Đó. Còn cho khi trên Rancher mình chỉ cần bấm vô nó là mình thấy container tên gì trong đó liền ha, thấy chưa? Mình thấy Rancher nó rất là mạnh mẽ, đúng không? Rồi bây giờ để kiểu như là mình kết nối vô trong cái container đó để mình chạy những câu lệnh của nó, thì mình có thể dùng cái này ha. Đó, câu lệnh này terminal nè, mình thử ha. Copy bot engine not found. Bot này mới đúng. Rồi ok ha. Rồi mình đã show thử cái OS release của thằng NGX này ha. Đó. Rồi ví dụ ở trên Rancher thì để remote vô rất là nhanh ha. Mình chỉ cần bấm vô nó, mình chọn cái container nào đó, ví dụ PC box, bấm vô, mình bấm execute cell ha. Đó là nó hiện ra cho mình rồi, thấy không? Rồi ví dụ chạy lệnh này thử ha, PC box H-1. Đó, nó hiện ra cái quả sinh của PC box. Đó. Ok ha. Rồi ví dụ mình muốn vô NCDIS, mình bấm vô nó. Đó. Mình thấy nó giống không? Hotname giống nè, giống ở ngoài đây nãy nè. Đó. Đó. Ok ha. Đó. Rồi tiếp theo muốn xóa một cái bot thì mình dùng lệnh gì ha? Mình muốn xóa cái bot thì mình dùng lệnh này. Đó. Nhưng mà mình hồi nãy mình tạo ra cái bot này bằng cái giao diện của Rancher chứ không phải bằng file YAML, đúng không? Thì bây giờ mình muốn xóa cái bot này thì ở trên Rancher mình tiến hành mình xóa nó thôi. Bấm vô đây, chọn delete ha. Đó, ví dụ delete, bấm port delete. Đó. Rồi mình đợi nó terminate ha. Rồi ok. Cái này là mình dùng rồi nè. Bây giờ mình thử chuyển một bot từ node này sang node khác nha. Rồi hồi nãy mình có tạo một cái
trong cái default đúng không, mình có làm cái exit đây, có tạo ha. Rồi bây giờ hiện tại nó đang nằm ở trên node 3 đúng không, bây giờ mình muốn chuyển nó qua node 2, ví dụ vậy ha. Mà mình bấm edit config rồi ok boss node rồi mình chọn thử nha, giờ mình chọn qua node 1 là được không nha, lưu lại rồi thấy nó báo lỗi đúng không, đó cái này là bình thường ha, do đặc tính của thằng boss khi mà mình tạo độc lập thì nó đã gán cho cái node nào thì nó sẽ gán chết cho cái node đó ha, mình không thể nào mình di dời được trừ khi mình xóa, mình tạo lại hoặc là mình tạo một file YAML mà trong đó mình chỉ định cái node mà nó tiến hành nó đặt lên ha, thì lúc đó mới được ha. Rồi ok, mình thử view thử cái file YAML ha, rồi mình thử dùng ChatGPT để mình làm gọn lại ha. Rồi ví dụ đây mình bấm vô cái box này mình bấm vô edit file YAML rồi, ví dụ đó mình thấy không, đó, cái file YAML của nó chạy thòn rồi đó, trong khi hồi nãy cái file gốc mình tạo ra rất là ít ha, đó, cái file gốc nó có mấy dòng thôi. Giờ mình thử mình làm gọn lại nha, copy nè, mình bấm vào bên đây rồi, ví dụ vậy ha, dán vô đó, nó làm gọn lại cho mình đó, rồi mình thấy không, nó làm gọn lại giống như cái file YAML gốc của mình đó, rất là nhẹ ha. Rồi ví dụ mình copy này rồi trên Ranger ok mình vô cái dev thử ha. Control đi rồi mình đi bật vô thử ha. Rồi ở đây namespace là default đúng không, bây giờ mình xóa đi rồi, ví dụ giờ không có ha, rồi không có, bây giờ mình đây mình chọn dev ha, dev rồi import thử ha, import rồi ví dụ em đặt tên engine 2 đi rồi ok, rồi ví dụ image đây mình sử dụng bản 1.25 ví dụ vậy ha, rồi import rồi mình thấy nó đang Bending nó đang tạo ra ha, đó nó đặt tên là engine 2 nè, đó cái này đang waiting ha, nó đang kéo cái file image này về ha, đó bây giờ nó lên rồi nè, ok chưa đó, ví dụ mình login vô đó nè, đó đó, đó. Rồi ví dụ vậy ha, đó. Rồi đó import đó, bước này mình làm luôn nè, rồi dùng Ranger để xóa boss xóa namespace ha. Rồi ví dụ như bây giờ cái namespace dev này nó đang có một cái boss đang chạy đúng không, bây giờ mình tiến hành mình xóa nó sao ha. Nha, dev delete rồi một lát nữa mình khỏi thử coi cái boss của cái engine 2 nó còn hay không ha. Rồi ok, rồi mình chọn on rồi vô upload mình vô boss rồi mình thử filter engine ít rồi cái số 2 mất tiêu rồi ha, thấy chưa, nó chỉ còn là cái engine default ban đầu thôi đó. Rồi ví dụ đây mình xóa luôn ha, xóa delete rồi ok. Rồi vậy là mình đã tìm hiểu xong về cách tạo một cái bot độc lập ha, thông qua một cái file YAML. Rồi mình lưu ý là trong cái file YAML cái phần khai nó là mình khai báo cái giá trị là bot ha. Rồi ở đây mình cũng có nói ha, cái mình không khai báo cái node nào ở trong cái file YAML thì hệ thống nó sẽ tự động nó chọn một cái node để đặt cái bot lên ha, và cái bot nó khi mà nó đặt lên rồi thì nó sẽ nằm chết trên cái node đó, mình không thể di chuyển.
giống như nãy mình chỉ chuyển thử mình thấy nó báo lỗi đó. Rồi nó là cái cơ chế mà khi mình tạo một cái boss độc lập ha. Do nó nằm chết trên đó, thì ví dụ cái node đó mà nó bị điện bút, hoặc nó bị mất điện, hoặc nó bị chết, thì coi như là cái boss đó nó chết theo luôn ha. Thì nó không có HA cho cái phần tạo cái boss độc lập bằng cái YAML này ha. Rồi trong thực tế thì hầu như là mình không có tạo cái container bằng cái boss độc lập này, trừ khi mình cần test cái gì đó cho nhanh thì mình sẽ tạo độc lập để test xong rồi mình xóa. Rồi chứ thông thường thì mình sẽ sử dụng những cái workload resource khác như là deployment, table set hay là daemon set để mình tạo mình quản lý cái boss của mình ha.